Muốn nhìn rõ bản chất của phụ nữ, hãy đợi đến khi hết yêu. Để nhận dạng được bộ mặt thật của phụ nữ, hãy chờ đến lúc họ yêu thật lòng. Bởi khi đã yêu một người nào đó, người phụ nữ có xu hướng hy sinh, cho đi nhiều hơn là nhận. Họ bất chấp tất cả những điều này của người đàn ông bên cạnh. Nhan sắc. Người đó có xấu hay đẹp không quan trọng với một người phụ nữ khi yêu thật lòng. Khi chưa yêu, bạn mơ mộng đủ điều rằng người đàn ông sau này sẽ là người cao ráo, đẹp trai. Nhưng đến khi gặp đúng người, những tiêu chuẩn đó không còn tồn tại. Bởi có thể chấp nhận yêu một người không đẹp, không cao, chỉ cần khi ở bên người đó, bạn cảm thấy an toàn là được. Tình yêu là thứ không thể đoán được trong cuộc đời này. Chúng ta có thể đặt ra nhiều tiêu chuẩn cho người chồng tương lai, nhưng thực tế chỉ cần đúng người, trái tim sẽ có lý lẽ riêng của nó. Tuổi tác. Khi gặp đúng người, đúng thời điểm, chị em phụ nữ không còn quan trọng đến tuổi tác của đối phương nữa. Dù người đó lớn tuổi hay nhỏ tuổi cũng không còn là vấn đề. Điều bạn khao khát là làm cách nào để ở bên cạnh người mình yêu. Bạn bất chấp miệng lưỡi thế gian hay sự cấm cản của gia đình, chỉ vì muốn sống trọn đời bên người đàn ông đó. Với bạn, nếu hai người thật sự yêu, tuổi tác không còn là rào cản. Không thể nào ngăn được trái tim lỗi nhịp, không ngăn được việc hai người đến với nhau. Nghề nghiệp. Người đàn ông mà bạn yêu không cần phải làm quan to, quyền hành cao ngất ngưỡng. Với bạn, nghề nghiệp của họ không quan trọng bằng đạo đức. Khi yêu thật lòng, bạn không đặt ra chuẩn mực người đàn ông đó làm ngành nghề gì, kiếm được bao nhiêu tiền. Tuy nhiên, là đàn ông nhất định phải có nghề nghiệp đàng hoàng. Bạn đừng chọn người suốt ngày nằm ườn hết xem tivi rồi đến chơi game. Người đàn ông có con riêng. Nếu đã yêu thật lòng, phụ nữ sẽ chấp nhận hy sinh để ở bên cạnh một người có con riêng. Bạn bất chấp miệng lưỡi dư luận, tình nguyện chung sống và yêu thương con cái của anh ấy. Bạn không sợ thiệt thòi, không sợ tình cảm sẽ chia đôi. Với bạn, yêu là có thể bất chấp tất cả. Dù có chuyện gì xảy ra cũng muốn ở bên cạnh người mình yêu thương nhất. Yêu xa. Khoảng cách không bao giờ là vấn đề đối với những người phụ nữ yêu thật lòng. Khi lòng tin đối với nhau đủ lớn và tròn đầy, bạn chắc chắn sẽ chấp nhận việc khó khăn nhất trong tình yêu, đó là yêu xa. Ít ai can đảm chọn con đường này. Chỉ có yêu thật lòng, bạn mới chấp nhận thử thách tình yêu của chính mình. Người đàn ông 2 lần đò. Anh ấy có đổ vỡ, có tổn thương, bạn cũng sẽ chấp nhận là người đến sau để chữa lành vết thương đó. Đây đích thị là tình yêu chân thành, chẳng vụ lợi. Đàn bà một khi đã yêu là yêu hết mình, cho đi tất cả, nguyện hy sinh vì người mình yêu. Dù anh ấy có trải qua bao nhiêu mối tình, bao nhiêu đời vợ cũng không quan trọng. Điều quan trọng là hiện tại anh ấy sống có trách nhiệm, yêu thương bạn thật lòng là đủ. Thân thế gia đình. Dù anh ấy xuất thân trong một gia đình như thế nào, đối với bạn điều đó không quan trọng. Có những người xuất thân nghèo khổ nhưng nhân cách của họ vẫn đáng được trân trọng. Bạn chỉ trân trọng một người có thể vượt lên trên khốn khó, biết
giữ đạo đức và phẩm giá trong sạch. Với bạn, một khi đã yêu rồi, dù người đàn ông đó có da trắng, đen hay quốc tịch nào cũng không còn là vấn đề. Chỉ cần bạn thấy đúng, mọi chuyện sẽ đúng. Trong tình yêu, không có quy tắc nào cả. Dù có giàu sang hay nghèo khổ, bạn sẽ vẫn chấp nhận ở bên người đó suốt cuộc đời. Phải rời xa một người mà lòng mình yêu thương vô cùng là một việc vô cùng khó khăn, chẳng ai mong muốn cả. Nhưng cuối cùng thì chuyện chia ly hay không, phần lớn đều chẳng phải do ta định đoạt. Ta đã từng bao giờ bất chấp tất cả yêu thương một người, dù biết trước rằng cuộc tình ấy sẽ đầy gian nan, khó khăn, nhiều nỗi buồn và tổn thương, nước mắt. Dù biết rằng người ấy sẽ rất vô tâm, hờ hững, không dễ lấy được trái tim. Biết trong thế giới của người, bạn không là gì cả, và trong thế giới của bản thân, rất nhiều bạn bè, người thân can ngăn mà bạn vẫn yêu thương. Thậm chí dù biết phần trăm có được hạnh phúc trọn vẹn khi ở bên người ấy là vô cùng nhỏ nhoi, chỉ có thể ở bên người ấy như một người hờ, một người dự bị. Đến cuối cùng, dù có cố gắng đến mấy cũng khó thể nào có được kết thúc tốt đẹp, rồi cũng sẽ phải rời xa. Nhưng bạn vẫn không muốn rời xa ngay bây giờ, chỉ vì một ánh mắt dịu dàng của người ta, chỉ vì một nụ cười hiền lành, ấm áp, chỉ vì một cái ôm siết, một bờ vai êm và vài câu nói tình cảm bâng cua. Vậy mà cũng đủ khiến ta thương thật nhiều như thế. Âm thầm vì người ta làm biết bao nhiêu chuyện, hạnh phúc khi thấy họ vui vẻ, đau lòng khi họ rơi nước mắt, hờn ghen đến nhói tim khi họ bên cạnh ai. Dù mình chẳng có quyền gì để ghen cả, ta đã từng khở dại tâm can, yêu thương một người nhiều đến như vậy. Ta muốn giữ lấy một người lắm, muốn được yêu thương, muốn ở bên một người lắm. Nhưng cuộc sống lại chẳng được như mơ, lòng người cũng chẳng dễ bị lung lay bao giờ. Họ đã nói muốn đi, đã ra đi, thì chẳng làm sao có thể cản. Đôi khi ta chẳng làm sai điều gì, cũng chẳng cần phải thay đổi điều gì, chỉ đơn giản vì họ đã muốn đi, không muốn ở lại nữa, thì họ cứ thế đi thôi. Dù ta có khóc hết bao nhiêu là nước mắt, dù ta có buồn khổ đớn đau thật nhiều, thì họ cũng chẳng bận lòng quan tâm. Có khi chỉ vừa mới được nhìn thấy họ đây, được ở bên họ đây, được sống trong hạnh phúc, vậy mà rất nhanh thôi họ đã mãi rời xa rồi. Và phải rời xa một người mà lòng mình rất yêu thương, nào đâu dễ đâu. Nhưng phải làm sao khi ở bên người mà luôn thật nhiều nỗi buồn, thật nhiều điều mệt mỏi, người cứ vô tâm, hững hờ, thậm chí nói thật nhiều lời khiến ta đau lòng, mà ta vẫn cứ phải lặng câm. Rốt cuộc thì chia ly vẫn là điều nào đâu mong muốn, nhưng lúc cần buông tay thì vẫn phải đành buông tay thôi, đi tìm một bình yên khác, một niềm hạnh phúc khác cho chính mình. Tuy nhiên, đó là chuyện của một ngày nào đó thôi, còn hôm nay xin vẫn được buồn đau vì người, vẫn bê lụy đợi chờ, chẳng thể rời xa người nhé.